Chào mừng bạn đã quay trở lại. Bạn đã thấy rằng việc huấn luyện một mạng neuron có thể liên quan đến việc thiết lập rất nhiều siêu tham số khác nhau. Vậy làm thế nào để bạn tìm ra một thiết lập tốt cho các siêu tham số này? Trong video này, tôi muốn chia sẻ với bạn một số hướng dẫn, một số mẹo về cách tổ chức một cách có hệ thống quy trình điều chỉnh siêu tham số của bạn. Hy vọng điều này sẽ giúp bạn hội tụ hiệu quả hơn vào một thiết lập tốt của các siêu tham số. Một trong những điều khó khăn khi huấn luyện mạng sâu là số lượng lớn các siêu tham số mà bạn phải xử lý, từ tốc độ học alpha đến hệ số động lượng beta. Nếu bạn đang sử dụng động lượng hoặc các siêu tham số cho thuật toán tối ưu hóa Adam, đó là beta 1, beta 2 và epsilon, có thể bạn phải chọn số lượng các lớp. Có thể bạn phải chọn số lượng đơn vị ẩn cho các lớp khác nhau. Và có thể bạn muốn sử dụng suy giảm tốc độ học, vì vậy bạn không chỉ sử dụng một tốc độ học alpha duy nhất. Và tất nhiên, bạn có thể cần phải chọn kích thước của mini batch. Vì vậy, hóa ra một số siêu tham số này quan trọng hơn những siêu tham số khác. Đối với hầu hết các ứng dụng học tập, tôi có thể nói alpha, tốc độ học, là siêu tham số quan trọng nhất để điều chỉnh. Ngoài alpha, một vài siêu tham số khác mà tôi có xu hướng có thể sẽ điều chỉnh tiếp theo sẽ là có thể là hệ số động lượng. Tôi nói 0,9 là một giá trị mặc định tốt. Tôi cũng sẽ điều chỉnh kích thước mini batch để đảm bảo rằng thuật toán tối ưu hóa đang chạy hiệu quả. Thông thường, tôi cũng sẽ thử nghiệm với các đơn vị ẩn. Trong số những cái tôi đã khoanh tròn màu cam, đây thực sự là 3 cái mà tôi sẽ coi là quan trọng thứ hai sau tốc độ học alpha. Và sau đó quan trọng thứ ba, bạn biết đấy, sau khi thử nghiệm với những cái khác, số lượng các lớp đôi khi có thể tạo ra sự khác biệt rất lớn, và tốc độ học suy giảm cũng vậy. Và sau đó khi sử dụng thuật toán Adam, tôi thực sự khá chắc chắn là chưa bao giờ điều chỉnh beta 1, beta 2 và epsilon. Khá chắc chắn là luôn luôn sử dụng 0,9, 0,999 và 10 mũ âm 8. Mặc dù bạn cũng có thể thử điều chỉnh những cái đó nếu bạn muốn, nhưng hy vọng điều này cung cấp cho bạn một số ý nghĩa sơ bộ về những siêu tham số nào có thể quan trọng hơn những siêu tham số khác. Alpha chắc chắn là quan trọng nhất, tiếp theo có thể là những cái tôi đã khoanh tròn màu cam, tiếp theo có thể là những cái tôi khoanh tròn màu tím. Nhưng đây không phải là một quy tắc cứng nhắc và nhanh chóng, và tôi nghĩ rằng những người thực hành học sâu khác có thể không đồng ý với tôi hoặc có những trực giác khác về những điều này. Bây giờ, nếu bạn đang cố gắng điều chỉnh một số tập hợp các siêu tham số, làm thế nào để bạn chọn một tập hợp các giá trị để khám phá? Trong các thế hệ trước của các thuật toán học máy, nếu bạn có hai siêu tham số, mà tôi đang gọi là siêu tham số 1 và siêu tham số 2 ở đây, thì thông thường người ta lấy mẫu các điểm trong một lưới như vậy và khám phá một cách có hệ thống. Thì các giá trị này, ở đây tôi đang đặt xuống một lưới 5 x 5. Trên thực tế, nó có thể nhiều hơn hoặc ít hơn một lưới 5 x 5. Nhưng bạn thử trong ví dụ này tất cả 25 điểm, và sau đó, bạn biết đấy, chọn bất kỳ siêu tham số nào hoạt động tốt nhất. Và thực hành này hoạt động tốt khi số lượng siêu tham số tương đối nhỏ. Trong học sâu, những gì chúng ta có xu hướng làm và những gì tôi khuyên bạn nên làm thay vào đó là chọn các điểm ngẫu nhiên. Vì vậy, hãy tiếp tục và bạn biết đấy, chọn có thể có cùng số điểm phải 25 điểm. Và sau đó thử các siêu tham số trên tập hợp các điểm được chọn ngẫu nhiên này. Và lý do bạn làm điều đó là vì rất khó để biết trước siêu tham số nào sẽ quan trọng nhất đối với vấn đề của bạn. Và như bạn đã thấy trong slide trước, một số siêu tham số thực sự quan trọng hơn nhiều so với những siêu tham số khác. Vì vậy, để lấy một ví dụ, giả sử siêu tham số 1 hóa ra là alpha, tốc độ học, và để lấy một ví dụ cực đoan, giả sử siêu tham số 2 là giá trị epsilon mà bạn có trong mẫu số của thuật toán Adam. Vì vậy, sự lựa chọn alpha của bạn rất quan trọng và sự lựa chọn epsilon của bạn hầu như không quan trọng. Vì vậy, nếu bạn lấy mẫu trên một lưới, thì bạn đã thực sự thử 5 giá trị của alpha. Và bạn có thể thấy rằng tất cả các giá trị khác nhau của epsilon đều cho bạn về cơ bản cùng một câu trả lời. Vì vậy, bây giờ bạn đã huấn luyện 25 mô hình và chỉ có thể thử 5 giá trị cho tốc độ học alpha. Đó là điều thực sự quan trọng. Trong khi đó, nếu bạn lấy mẫu ngẫu nhiên, thì bạn biết đấy, bạn sẽ thử 25 giá trị riêng biệt của tốc độ học alpha. Và do đó, bạn có nhiều khả năng tìm thấy một giá trị hoạt động thực sự tốt. Tôi đã giải thích ví dụ này chỉ sử dụng 2 siêu tham số. Trong thực tế, bạn có thể đang tìm kiếm trên nhiều siêu tham số hơn thế này. Vì vậy, nếu bạn có, giả sử, 3 siêu tham số, tôi đoán thay vì tìm kiếm trên một hình vuông,
Bạn đang tìm kiếm trên một hình lập phương mà chiều thứ ba này là siêu tham số 3. Và sau đó, bằng cách lấy mẫu trong, bạn biết đấy, khối 3 chiều này, bạn có thể thử nhiều giá trị hơn cho mỗi siêu tham số trong số 3 siêu tham số của bạn. Và trong thực tế, bạn có thể đang tìm kiếm trên nhiều siêu tham số hơn 3. Và đôi khi thật khó để biết trước cái nào hóa ra lại là siêu tham số thực sự quan trọng cho ứng dụng của bạn. Và một cái gì đó ngẫu nhiên thay vì trong một lưới đảm bảo rằng bạn đang khám phá phong phú hơn tập hợp các giá trị có thể có cho các siêu tham số quan trọng nhất, bất kể chúng là gì. Khi bạn lấy mẫu các siêu tham số, một thực hành phổ biến khác là sử dụng lược đổ lấy mẫu thô đến mịn. Vì vậy, giả sử trong ví dụ hai chiều này, bạn lấy mẫu các điểm này, và có thể bạn thấy rằng điểm này hoạt động tốt nhất, và có thể một vài điểm khác xung quanh nó có xu hướng hoạt động thực sự tốt. Sau đó, trong lược đổ xác định thô, những gì bạn có thể làm là phóng to một vùng nhỏ hơn của các siêu tham số, và sau đó lấy mẫu dày đặc hơn trong không gian này. Có thể một lần nữa ngẫu nhiên, nhưng sau đó tập trung nhiều nguồn lực hơn vào việc tìm kiếm trong hình vuông màu xanh này, nếu bạn nghi ngờ rằng cài đặt tốt nhất của các siêu tham số có thể nằm trong khu vực này. Vì vậy, sau khi thực hiện một mẫu thô của toàn bộ hình vuông này, nếu điều đó cho bạn biết sau đó tập trung vào một hình vuông nhỏ hơn, bạn có thể lấy mẫu dày đặc hơn trong hình vuông nhỏ hơn này. Vì vậy, loại tìm kiếm thô đến mịn này cũng thường xuyên được sử dụng. Và bằng cách thử các giá trị khác nhau của các siêu tham số, sau đó bạn có thể chọn bất kỳ giá trị nào cho phép bạn thực hiện tốt nhất mục tiêu tập huấn luyện của mình, hoặc thực hiện tốt nhất trên tập phát triển của bạn, hoặc bất cứ điều gì bạn đang cố gắng tối ưu hóa trong quá trình tìm kiếm siêu tham số của mình. Vì vậy, tôi hy vọng điều này cung cấp cho bạn một cách để tổ chức một cách có hệ thống hơn quá trình tìm kiếm siêu tham số của bạn. Hai điểm mấu chốt chính là sử dụng lấy mẫu ngẫu nhiên, không phải tìm kiếm dạng lưới và xem xét một cách tùy chọn, nhưng hãy xem xét thực hiện một quy trình tìm kiếm xác định thô. Nhưng thậm chí còn có nhiều điều hơn để tìm kiếm siêu tham số hơn thế này. Hãy nói thêm trong video tiếp theo